Mỗi khi cảm thấy hoang mang và mất tự tin thì hãy nghĩ ngay đến các phẩm năng tuyệt vời của con người mà mình đang có. Các phẩm năng ấy của quý vị chỉ mong sao được nảy nở thêm. Vậy hãy giữ lòng hân hoan, nhìn vào kho tàng quý giá đó đang nằm bên trong nội tâm của quý vị. Hân hoan là một sức mạnh, vì vậy quý vị hãy phát huy nó. Điều cốt yếu có thể mang lại hạnh phúc cho quý vị chính là biết hài lòng với những gì đang là chính mình trong những giờ phút hiện tại. Sự tội luyện bên trong nội tâm đó sẽ biến cải cảm quan của quý vị khi phóng nhìn vào vạn vật chung quanh, và nhất định quý vị sẽ tìm thấy sự an bình trong tâm thức. Khi có kẻ gây ra tổn thương cho mình thì không nên do dự một chút nào cả. Hãy tha thứ cho họ. Lý do là vì nếu nghĩ đến những gì đã thúc đẩy họ hành động như vậy thì quý vị tất sẽ thấy rằng đấy chính là những thứ khổ đau mà họ đang phải gánh chịu, chứ không phải là do họ quyết tâm và cố tình làm tổn thương hay gây tai hại cho quý vị. Tha thứ là một cách xử sự tích cực dựa vào sự suy nghĩ, chứ không hề là một việc bỏ qua cho xong chuyện. Tha thứ là một hành động ý thức, căn cứ trên sự hiểu biết và chấp nhận thực trạng của những tình huống xảy ra với mình. Hãy bố thí cho kẻ khác mà không mong đợi một sự hồi đáp nào và cũng không tính toán gì cả. Không vì mong muốn tìm sự thích thú mà bố thí hay là để người khác yêu quý mình, thì như thế mới đúng thật là một hành động bố thí mang lại niềm hạnh phúc cho mình. Đạo đức chính là những gì căn cứ trên lòng quyết tâm giúp đỡ kẻ khác. Điều duy nhất có thể mang tất cả chúng sinh có cảm giác đến gần với nhau chính là tình thương yêu. Hãy cảm ơn kẻ thù của quý vị vì họ là những vị thầy quan trọng nhất của mình. Họ tập cho quý vị đương đầu với khổ đau và phát huy sự nhẫn nhục, sự bao dung và lòng từ bi. Họ không chờ đợi bất cứ một sự hồi đáp nào. Trang sức đẹp nhất mà quý vị đang có chính là tình thương yêu và lòng từ bi. Nếu quý vị tìm hiểu những gì có thể giúp mình đạt được hạnh phúc và mang lại an vui, thì quý vị tất sẽ phải nhận thấy trước hết là chúng liên quan chặt chẽ với các phẩm tính con người mà quý vị đang cố gắng trao dồi trong tâm hồn quý vị. Và sau đó là cách suy nghĩ của tâm thức quý vị. Không thể thực hiện được sự giải trừ vũ khí bên ngoài nếu không có sự giải trừ vũ khí từ trong nội tâm mình. Bạo lực làm phát sinh ra bạo lực. Chỉ có sự an bình trong tâm thức mới có thể mang lại một cuộc sống thanh thản và phi đối nghịch. Sự giải trừ vũ khí toàn cầu là một trong những giấc mơ tha thiết nhất của tôi. Nhưng đấy cũng chỉ là một giấc mơ mà thôi. Đau khổ trong tâm thần và về mặt tình cảm mà quý vị đang gánh chịu cũng tương tự như một người chỉ dẫn quý vị trông thấy thái độ của mình là đúng hay sai. Tìm thấy ý nghĩa của cuộc đời mà mình đang sống sẽ giúp lòng bạn lắng xuống hoặc giúp mình vượt lên trên những nỗi khổ đau đang gánh chịu. Điều ấy có nghĩa là phải biến cải sự suy nghĩ trong tâm thức của mình. Hãy hân hoan trước hạnh phúc của kẻ khác, bởi vì đấy cũng là một dịp để mình tạo ra những giây phút vui sướng cho riêng mình. Hãy hân hoan khi chính mình được hạnh phúc, bởi vì thương yêu kẻ khác chỉ có thể thực hiện được bằng cách không nghĩ đến niềm yêu thương của chính mình. Thương yêu kẻ khác sẽ giúp quý vị phát huy được sự vững tâm và lòng tin tưởng. Phương cách mà quý vị cảm nhận về các cảnh hướng xảy ra trong sự hiện hữu của mình sẽ đưa đến các thể dạng hoặc trung hòa, hạnh phúc hay khổ đau mà quý vị cảm nhận được trong cuộc sống của mình. Tình yêu thương và lòng từ bi sẽ làm tan biến nỗi sợ hãi phát sinh từ cảm nhận cho rằng sự sống của mình chỉ là một sự áp đặt mà mình không có quyền lựa chọn. Một khi các cảm xúc tích cực ấy hiển lộ trong nội tâm mình thì sự tự tin cũng sẽ hiển lộ và mọi sự sợ hãi sẽ tan biến hết. Chính tâm thức mình đã tạo ra cái thế giới mà mình đang sống. Tập khắc phục tâm thức là cách giúp mình sống hài hòa với chính mình và kẻ khác, dù là mình đang phải đối phó với bất cứ một tình huống nào. Không có điều gì hay bất cứ ai có thể làm cho một người nào đó cảm thấy bất hạnh. Nếu người này có một tâm thức minh mẫn đã loại bỏ được những xúc cảm phát sinh từ những xúc cảm đối nghịch. Không thể nào tìm thấy được hạnh phúc nếu chúng ta không nhìn vào hiện thực mà chỉ biết đuổi theo ảo giác. Hiện thực không tốt đẹp cũng chẳng xấu xa gì.
Vạn vật là như thế, không thể nào đúng với ý mình mong muốn là phải như thế. Quán thấy và chấp nhận điều ấy chính là một trong những chiếc chìa khóa mang lại hạnh phúc. Phật giáo dạy rằng những giây phút trước khi lìa đời thật là hệ trọng, bởi vì đấy là dịp may cuối cùng giúp mình chuẩn bị cho sự hiện hữu của mình trong giai đoạn trùng ấm, tức là thế giới chuyển tiếp giữa cái chết và sự tái sinh, khởi sự hiện ra sau hơi thở cuối cùng. Nếu muốn được sống với một tâm thức an bình trong những giây phút cuối cùng ấy, thì người tu tập phải chuẩn bị suốt cả đời mình. Và ngay trong những giây phút cuối cùng ấy, phải tập trung tâm thức hướng vào một cảm tính nhân từ thật sâu xa, hoặc hướng vào mối dây tình cảm giữa người thầy và môn đệ, hoặc là vào tánh không và vô thường, hầu giúp mình tái sinh trong một hoàn cảnh tốt đẹp hơn. Những giây phút trước khi lâm chung thật hết sức quan trọng, vì đấy là lúc mà chúng ta có thể chủ động được thể dạng mà mình sẽ tái sinh. Khi đã hiểu được cái chết có thể xảy ra bất cứ lúc nào, thì chúng ta nên hiểu rằng mình phải sống một cách thật trọn vẹn trong từng giây phút một và chết trong an bình. Các sự giận dữ, hận thù, ghét bỏ luôn phải cần đến một đối tượng để bộc phát. Tương tự như lửa cần phải có củi khô để bốc cháy. Mỗi khi gặp phải nghịch cảnh hoặc có kẻ khiêu khích mình hay làm hại mình, thì quý vị hãy tận dụng sức mạnh của các phẩm tính nhẫn nhục để giúp mình không rơi vào sự chi phối của các thứ xúc cảm tiêu cực. Nhẫn nhục phát sinh từ khả năng chịu đựng không lai chuyện của mình. Nếu quý vị phát huy được sự nhẫn nhục thì sẽ không có bất cứ điều gì hay bất cứ một ai có thể khuấy động được tâm thức của quý vị. Hãy tổ chức cuộc sống của mình hướng vào những gì giá trị, có thể mang lại một ý nghĩa nào đó cho sự hiện hữu của mình. Có nghĩa là không để cho các thứ lạc thú và những gì trần tục lôi cuốn mình vào một cuộc sống bên ngoài con người của chính mình. Hãy mang lại cho mình một kiếp sống biết gánh vác một trọng trách lớn lao. Đó là lý tưởng phục vụ kẻ khác. Nếu đã là một hành động nhân từ, đánh giá nó là nhỏ hay lớn được. Bởi vì tất cả mọi hành động nhân từ đều góp phần vào việc xây dựng hòa bình trên thế giới. Điều hệ trọng duy nhất là hiến dâng tất cả cho kẻ khác và lấy đó là niềm hạnh phúc cho mình. Phẩm tính lớn nhất của con người là lòng vị tha. Đừng đánh mất thời giờ vì ganh tị hay cãi vã. Hãy suy tư về vô thường để ý thức được giá trị của sự sống. Nếu muốn tạo ra sự an bình trong tâm thức và con tim mình thì phải thay đổi các thói quen tâm thần. Nếu không muốn hóa điên vào lúc bắt buộc phải rời bỏ thế giới này thì quý vị phải tu tập ngay từ bây giờ để hiểu rằng không nên bám víu vào mọi sự vật và đừng mơ tưởng rằng đấy là những thứ mà rồi đây mình có thể mang theo khi chết. Chớ bỏ mặc tấm thân này, nhưng cũng đừng quan tâm tới nó một cách quá đáng, mà phải kính trọng nó, chăm sóc nó như một thứ dụng cụ quý giá và cần thiết, hầu giúp cho tâm thức mình đạt được giác ngộ. Các hành động mà quý vị thực thi phản ánh từ tư duy và các cảm tính của quý vị. Tự chúng thì các hành động ấy không mang tính cách tích cực hay tiêu cực. Tích cực hay tiêu cực là tùy thuộc vào sự chủ tâm thúc đẩy và làm phát sinh ra các hành động ấy. Chính sự chủ tâm sẽ tạo ra nghiệp, tức là những cảm nhận tạo ra bởi quy luật, nguyên nhân và hậu quả khiến quý vị cảm thấy cuộc sống của mình có vẻ như là hạnh phúc hay khổ đau. Đối với việc bố thí, trước hết là không làm tổn thương kẻ khác. Đấy cũng là cách không gây ra tai hại cho chính mình. Bởi vì nếu tạo ra sự sai trái cho kẻ khác thì chính đấy cũng là cách tự gây ra tổn thương cho chính mình. Không thể nào nắm bắt được hiện tại, không có gì tồn tại mãi trong thế giới này. Không có bất cứ gì tự chúng có thể hiện hữu được. Vậy thì cố gắng nắm bắt và chiếm giữ các đối tượng cảm giác mà quý vị cảm nhận được trong hiện tại để mà làm gì? Tự nơi chúng không hàm chứa một thực thể nào cả. Chúng chỉ là hậu quả của vô số nguyên nhân và điều kiện đã tạo tác ra chúng. Chúng không sinh ra để mà tồn tại, chẳng qua cũng vì chúng luôn biến đổi trong từng giây phút một. Vì thế quý vị không nên nắm bắt bất cứ một thứ gì. Sự thèm muốn không kiềm chế được sẽ biến tâm thức con người trở thành nô lệ, và nó sẽ không bao giờ để cho tâm thức được yên, vì nó luôn thúc đẩy tạo ra vô số các cảnh hướng trong sự sinh hoạt hàng ngày
nhằm giúp nó đuổi theo các đối tượng của sự thèm muốn mà nó chưa đạt được. Kiềm chế và khắc phục được sự thèm muốn sẽ giải thoát con người ra mọi cảnh hướng xảy ra, dù đấy là hạnh phúc hay khổ đau, và sẽ mang lại sự an bình cho con tim và tâm thức mình. Tập nhẫn nhục là tập phát động lòng từ bi đối với những kẻ làm mình tổn thương, nhưng không chấp nhận để cho họ tàn phá mình. Lòng từ bi là vị lương y tốt nhất để chữa lành tâm thức, giải thoát cho tâm thức khỏi những sự bám víu và các súng săn đối nghịch. Chẳng qua là vì vô minh và sự thiếu nhận xét sáng suốt nên chúng ta liên tiếp tạo ra mọi thứ bất hạnh cho mình. Tâm thức luôn bị giằng co giữa những gì mà mình ưa thích và những gì mà mình ghét bỏ. Chúng ta hành động như bất cần quan tâm đến các cảnh huống đang hiện ra với mình. Chúng ta quên rằng tất cả không có gì tồn tại và tự nó hiện hữu cả. Chúng ta đã quên là mình có thể chết bất cứ lúc nào. Bám víu vào các đối tượng của cảm giác sẽ làm cho tâm thức thèm thuồng và bệnh hoạn. Gom góp được thật nhiều của cải không có nghĩa là làm cho tâm thức được an bình một cách tương xứng. Hãy nhìn vào những kẻ có đầy đủ tiền nghi vật chất. Họ có thể tự cung phụng cho mình suốt đời, thế nhưng họ vẫn sống trong tình trạng âu lo, buồn khổ, bất tội nguyện và khép kín. Họ không thể hiểu rằng hiến dâng sẽ mang lại một niềm hân hoan to lớn nhất. Họ cũng không thể hiểu được là không cần phải có thật nhiều của cải mới đủ sức hiến dâng một nụ cười hầu giúp cho mọi kẻ khác được sung sướng. Các tiện nghi vật chất của họ thật dồi dào, thế nhưng chúng không hề mang lại cho họ một mãi mãi hạnh phúc nào, bởi vì chỉ có một cách duy nhất trong số tất cả các phương tiện mà chúng ta có thể nhằm giúp cải thiện cuộc sống nội tâm của mình, đó chính là sự tu sửa tâm linh. Tôi xin nguyện được sử dụng sự hiện hữu này của tôi và không dám phí phạm một giây phút nào để đóng góp vào việc giải thoát chúng sanh khỏi khổ đau và những nguyên nhân gây ra khổ đau, và giúp chúng sinh tìm thấy hạnh phúc cũng như nhìn thấy những nguyên nhân nào mang đến hạnh phúc. Tôi xin luôn ghi nhớ rằng việc phát lộ lòng từ bi đối với chúng sanh sẽ phải bắt đầu trước hết bằng cách phát lộ lòng từ bi đối với chính mình. Nhưng sự phát lộ đó không được hàm chứa một chút dấu vết nào của sự ích kỷ, bởi vì tất cả chúng ta đều thuộc chung trong cùng một cộng đồng chúng sinh. Sự vững tin đạt được bằng phép thiền định phân tích sẽ giúp biến cải được tâm thức mình. Sự biến cải đó đòi hỏi nhiều thời gian và việc thực hiện cũng rất gần với các phương pháp khoa học. Phân tích các thứ cảm xúc làm cho mình bị đảo điên và xao động sẽ giúp mình biết chọn lựa những liều thuốc hóa giải nào hiệu nghiệm và phù hợp nhất cho những gì mà mình mong cầu. Chẳng hạn như thoát ra khỏi sự chi phối của các xúc cảm bắn loạn nhằm giúp bạn đạt được sự giác ngộ. Nên nhớ rằng hai xung năng đối nghịch không thể nào có thể cùng hòa nhập với nhau trong tâm thức được. Do đó, trong trường hợp nếu chúng ta nổi giận với một người nào đó chẳng hạn, thì hãy nghĩ ngay là phải phát lộ tình thương đối với người ấy. Nếu làm phát sinh được tình thương trong lòng mình, thì sự giận dữ cũng sẽ biến mất trong tâm thức mình. Tình thương là liều thuốc hóa giải sự giận dữ. Tất cả đều mang tính cách vô thường, và cũng chính nhờ đó mà chúng ta có thể biến cải được tâm thức và các cảm xúc bắn loạn làm xáo động tâm thức mình. Chẳng hạn như sự phát lộ của các cảm xúc hận thù và giận dữ đều phải lệ thuộc vào các tình huống xảy ra. Từ nơi chúng không hề hàm chứa một hiện thực nào, cũng không hiện hữu một cách thường xuyên trong tâm thức mình. Và cũng chính nhờ thế mà chúng ta mới có thể khắc phục, biến cải và loại trừ được chúng. Nếu muốn thực hiện được việc ấy thì nhất thiết phải đặt chúng vào các bối cảnh mà chúng phát sinh và phân tích xem chúng bộc phát trong các tình huống như thế nào, hầu giúp mình tìm hiểu chúng. Thực hiện được một thể dạng hạnh phúc lâu bền có nghĩa là loại trừ ra khỏi tâm thức những xúc cảm tiêu cực. Khổ đau không phải là phi lý và cũng không phải là vô ích. Đơn giản, đấy chỉ là kết quả của nghiệp mà thôi. Đấy là quy luật, nguyên nhân và hậu quả chi phối các chu kỳ hiện hữu. Thật hết sức khó hiểu được điều này nếu không tin vào hiện tượng tái sinh. Tư duy và hành động của mình từ những kiếp sống quá khứ sẽ tạo ra hậu quả có thể là tích cực hay tiêu cực. Tất cả đều tùy thuộc vào động cơ thúc đẩy làm phát sinh ra chúng. Nguyên tắc ấy lúc nào cũng đúng. Đối với bất cứ một dân tộc nào hay trong một xứ sở nào,
những gì xảy ra với dân tộc Tây Tạng là kết quả của nghiệp. Thế nhưng tuyệt nhiên, điều đó không có nghĩa là không được phép tìm cách tái lập nhân quyền ở Tây Tạng, cũng như tín ngưỡng, nền triết học đặc thù và văn hóa ngàn năm, tiêu biểu cho nền văn minh của chúng tôi phải được tôn trọng. Không nên nhầm lẫn nghiệp với định mệnh, mà phải rút tỉa kinh nghiệm từ các bài học trong cuộc sống, hầu giúp mình biết hành động một cách tích cực và có trách nhiệm hơn. Làm thế nào để có thể phát triển hòa bình trên thế giới nếu không biết kính trọng thiên nhiên? Tất cả chúng ta, từ con người cho đến muôn thú, đều gắn bó với nhau trong cùng một ước vọng mang tính cách toàn cầu ấy là xa lánh khổ đau và tạo được những điều kiện thuận lợi, hầu mang lại cho mình một cuộc sống tốt đẹp và an lành. Điều hết sức quan trọng cần phải luôn tự nhắc nhở mình là sự mong muốn thoát khỏi khổ đau chính là quyền căn bản nhất của tất cả chúng sinh có cảm giác. Nhằm giúp mọi người biết tôn trọng đạt quyền ấy, chúng ta phải tự biến cải lấy chính mình trước hết để làm gương cho kẻ khác. Luyện tập để phát động lòng từ bi là tâm điểm của con đường Phật giáo. Phát huy phẩm tính ấy là một điều thật cần thiết, bởi vì nó sẽ giúp chúng ta hành động một cách đúng đắn hơn vì sự an ủi của kẻ khác, và cũng giúp mình hiểu được phải làm thế nào để không tạo ra thêm cội nguồn mang lại đau khổ cho mình và những người khác, tức là không tạo thêm nghiệp xấu. Từ bi là một thứ xúc cảm thật sâu xa, hướng vào tất cả những người đang phải gánh chịu khổ đau, không chút mảy may phân biệt. Lòng từ bi phát sinh từ ước vọng sâu xa được giúp đỡ kẻ khác. Nếu một người tu hành Phật giáo muốn duy trì được sức mạnh của niềm ước vọng đó, thì hàng ngày phải tự nhắc nhở mình bằng câu sau đây: cầu mong sao tôi có thể giúp đỡ được tất cả chúng sinh có giác cảm, loại trừ được khổ đau và cả cội nguồn gây ra đau khổ, hầu giúp họ trông thấy được đâu là nguyên nhân và điều kiện mang đến cho mình sự giác ngộ. Tất cả chúng ta đều mong muốn được hạnh phúc, không một ai muốn gánh chịu khổ đau. Nếu muốn biến cải tâm thức mình thì thật hết sức quan trọng là phải hiểu được điều đó. Khi nào ý thức được hiện thực ấy thì tức khắc một niềm quý mến bao la và một tình thương cảm mênh mông đối với đồng loại sẽ hiện lộ trong tâm thức mình. Thế nhưng điều ấy chỉ có thể thực hiện được khi nào chúng ta cũng biết tỏ lộ tình thương và sự kính trọng đối với chính mình. Thật hết sức hão huyền. Nếu nghĩ rằng mình đủ sức yêu thương kẻ khác, trong khi đó thì mình lại thù ghét mình và không chấp nhận thực trạng của chính mình. Nguyên tắc tương liên giữa chúng sinh và mọi hiện tượng cho thấy là cá nhân mình luôn liên kết với kẻ khác, với thiên nhiên và cả vũ trụ này. Tất cả chúng ta đều lệ thuộc vào nhau. Điều đó cho thấy là chúng ta phải gánh chịu trách nhiệm về cách suy nghĩ, phương cách sống cũng như từng hành động thật nhỏ nhặt của mình. Bởi vì tất cả những thứ ấy đều ảnh hưởng đến toàn thể vũ trụ. Hơn nữa, bởi vì tất cả những gì hiện hữu đều tương tác chặt chẽ với nhau, nên chúng ta phải có bổn phận giúp đỡ tất cả chúng sinh có giác cảm, loại bỏ khổ đau và nhận thấy đâu là cội nguồn của hạnh phúc. Giúp đỡ chúng sinh cũng có nghĩa là phải đối phó với các nguyên nhân mang lại khổ đau, trực tiếp liên hệ đến với tất cả chúng ta. Đấy là cách hiểu biết đúng đắn về quy luật tương liên. Dù được một vị thầy giúp đỡ hay không, thì mỗi người trong chúng ta đều phải tự mình tìm lấy một phương cách tu tập phù hợp với chính mình và đáp ứng được nhu cầu riêng của mình. Tiêu chuẩn trên đây là điều tiên quyết giúp mình cải biến nội tâm, mang lại an lạc cho tâm thức và phát huy các phẩm tính tích cực, hầu giúp mình trở thành một con người tốt. Do đó, điều hết sức quan trọng là các vị thầy phải biết thuyết giảng tùy theo xu hướng tâm linh và khả năng tinh thần của từng người. Tương tự như chính Đức Phật đã từng làm như vậy vào thời đại của Ngài. Quý vị nào có ăn uống giống hệt như những người hàng xóm của mình đâu? Mỗi người ẩm thực tùy theo sự cấu tạo cơ thể của mình, thì đối với các món ăn tinh thần cũng thế thôi. Hạnh phúc của mình lệ thuộc vào hạnh phúc của kẻ khác. Vì thế, thật hết sức hệ trọng là phải cố gắng làm tất cả những gì có thể làm được để giúp kẻ khác đạt được hạnh phúc. Đôi khi chúng ta cũng có cảm giác bất lực, không sao có thể cứu giúp kẻ khác được. Thế nhưng chúng ta không được nản lòng mà phải tiếp tục hành động trong chiều hướng tích cực.
Nếu làm được như thế thì chúng ta mới có thể triển khai được trong nội tâm mình khả năng phát động lòng vị tha đích thực, mang lại sự an bình trong tâm thức mình. Nếu việc giúp đỡ kẻ khác tỏ ra quá khó khăn đối với mình thì cứ hành động như là một người ích kỷ cũng chẳng sao. Thế nhưng phải hành động một cách thông minh. Nói như thế có nghĩa là phải hiểu rằng làm được điều tốt cho kẻ khác sẽ tạo ra những mối dây liên hệ thân thiện hơn với họ và đưa đến những điều kiện thuận lợi hơn, hầu giúp mình mang lại hạnh phúc và tìm thấy sự thanh thản cho chính mình.